Đây là bộ skill mà Duy đã training để hỗ trợ làm phim nha các bạn. Các bạn thấy không, ở đây có rất nhiều thứ, có phần nghiên cứu, có phần nhân vật, có prompt ảnh, có prompt video, và đặc biệt trong bộ skill này còn có cả phần xây dựng tuyến nhân vật luôn nha. Rất là tuyệt vời, đúng không các bạn? Và lúc này mình chỉ cần lên Claude kích hoạt bộ skill này lên rồi bấm bắt đầu thôi. Khi bấm bắt đầu xong, nó sẽ hỏi mình phim gì, câu chuyện gì, ý tưởng gì hoặc link nào và tên series rồi phong cách muốn làm. Lúc này Duy có dán nội dung phim Tam Thái Tử vào, và bộ phim này rất là dài nha các bạn. Duy kéo cho các bạn xem thử nha. Đây hơn 1 tiếng rưỡi nha các bạn. Lúc này bộ skill sẽ tự động phân tích toàn bộ nội dung của bộ phim, và kết quả là gì các bạn nhìn nè. Từ một bộ phim dài hơn 1 tiếng rưỡi, hệ thống có thể bóc tách chính xác tên nhân vật, tuyến quyền lực, những màn phản bội, lòng trung nghĩa và toàn bộ mối quan hệ quan trọng trong phim. Chưa dừng lại ở đó, bộ skill còn tự động chọn ra những ý chính và những phân cảnh đắt giá nhất để chuyển thành các video short chỉ từ 2 đến 3 phút. Từ thế giới giang hồ, cuộc chiến quyền lực, phản bội, trung nghĩa, drama, hài hước, những khoảnh khắc ngây thơ của Tam Thái Tử, cảnh bà cáo cho đến các phân đoạn ăn nhậu, hệ thống đều lọc ra đầy đủ và đề xuất sẵn cho mình. Quá tuyệt vời luôn, đúng không các bạn? Sau khi đã xây dựng được tuyến nhân vật hoàn chỉnh như thế này, Duy chỉ cần đưa toàn bộ dữ liệu vào ChatGPT và yêu cầu tạo hình ảnh riêng cho từng nhân vật. Các bạn nhìn nè, nhân vật lên cực kỳ đẹp, chi tiết và quan trọng nhất là giữ được sự đồng nhất xuyên suốt. Tiếp theo, Duy yêu cầu bộ skill xây dựng toàn bộ kế hoạch cho Season 1, các bạn thấy không? Hệ thống tự động chia thành 9 tập, lên nội dung cho từng tập, đồng thời tạo đầy đủ cả form ảnh lẫn form video để mình triển khai luôn. Khi đã có bộ hình ảnh nhân vật đồng nhất, Duy tiếp tục đưa chúng vào Google Labs để tạo ra từng cảnh phim. Những hình ảnh các bạn đang thấy chính là ảnh tham chiếu nhân vật. Súng chĩa nhau, mình chỉ cần tải chúng lên đây, nhập nội dung cảnh quay là có thể bắt đầu dựng thành video hoàn chỉnh. Và trong video ngày hôm nay, Duy sẽ hướng dẫn các bạn từng bước để tự xây dựng những bộ skill mạnh mẽ như thế này, giúp phân tích nội dung, xây dựng nhân vật, lên kế hoạch và hỗ trợ tạo video nhanh hơn rất nhiều. Nếu các bạn thấy video này hữu ích, đừng quên bấm đăng ký kênh và chia sẻ video để ủng hộ Duy nhé. Đặc biệt, nếu cả nhà muốn Duy làm một series chia sẻ cách tận dụng AI để kiếm tiền, hãy bình luận ngay bên dưới. Kiếm tiền bằng AI, không để các bạn chờ lâu nữa. Bây giờ mình cùng đi vào nội dung chính của video nhé. Để tạo ra một bộ skill thực sự chất lượng, bước đầu tiên các bạn cần làm là chuẩn bị tài nguyên. Vậy tài nguyên ở đây là gì? Đó có thể là những video của đối thủ mà các bạn muốn nghiên cứu, học hỏi cách họ triển khai nội dung và lấy cảm hứng để phát triển theo hướng riêng của mình. Ví dụ như kênh này, Duy thấy họ đang làm nội dung khá hay. Vì vậy, Duy sẽ tải những video này về để phân tích. Từ những dữ liệu đó, mình sẽ xây dựng một bộ skill giúp tạo ra các video có cấu trúc và chất lượng tương tự, nhưng vẫn giữ được phong cách riêng, không sao chép nguyên bản. Duy đã tải video về sẵn rồi nha các bạn. Đây nè. Trong phần chuẩn bị tài nguyên, Duy sẽ sử dụng 2 nhóm dữ liệu. Nhóm thứ nhất là những video tham khảo từ đối thủ. Nhóm thứ hai là các công thức mà Duy đã xây dựng và kiểm chứng trước đó. Những công thức nào Duy thấy hiệu quả thì sẽ đưa vào để AI học và bám theo. Còn bạn nào chưa có sẵn công thức thì cũng không sao. Chỉ cần có video tham khảo, Claude vẫn có thể hỗ trợ phân tích và tạo ra prompt ảnh, prompt video, cấu trúc nội dung và kịch bản khá đầy đủ cho mình. Sau khi đã chuẩn bị đầy đủ tài nguyên, chúng ta sẽ chuyển sang bước 2, phân tích đối thủ nha các bạn. Ở bước này, các bạn truy cập vào Claude. Sau khi vào Claude, các bạn lưu ý giúp Duy, mình không sử dụng khung chat thông thường mà chuyển sang tab code. Các bạn bấm vào chữ code ở đây nha. Tiếp theo các bạn bấm vào phần mở thư mục. Ví dụ thư mục của Duy có tên là Giang Hồ AI thì Duy chọn đúng thư mục đó rồi bấm Open Folder. Có một lưu ý rất quan trọng, toàn bộ video, tài liệu tham khảo và công thức của mình nên được đặt chung trong một thư mục. Như vậy, Claude mới có thể đọc, phân tích và liên kết toàn bộ dữ liệu một cách đầy đủ. Sau khi mở thư mục xong, các bạn nhập câu lệnh như sau. Hãy giúp tôi phân tích chi tiết toàn bộ video trong thư mục này, sau đó xây dựng cho tôi công thức để tạo form ảnh, form video và cấu trúc nội dung tương ứng. Sau đó các bạn chỉ cần bấm Enter để Claude bắt đầu phân tích. Ở phần chọn model, các bạn có thể chuyển sang Sonnet, sau đó chọn chế độ Auto. Khi bật Auto, Claude sẽ tự động thực hiện các bước cần thiết mà mình không phải bấm xác nhận liên tục, giúp quá trình phân tích nhanh và thuận tiện hơn rất nhiều.
Đó các bạn thấy không? Rất là hay đúng không? Claude tự mở video lên và tự phân tích luôn. Chi tiết cực kỳ nha các bạn. Và lúc này Claude đã phân tích xong video 1 rồi nha. Tiếp tục qua video 2 để phân tích tiếp. Rồi các bạn nhìn nè. Lúc này Claude đã phân tích xong toàn bộ 3 video rồi nha. Kết quả trả về rất chi tiết, từ cách xây dựng nội dung, bố cục hình ảnh, nhịp dựng cho đến cấu trúc để tạo ra những video tương tự. Không chỉ phân tích, Claude còn tổng hợp sẵn cho mình một bộ khung hoàn chỉnh, bao gồm công thức xây dựng kịch bản, form ảnh và form video để mình có thể áp dụng ngay. Như vậy, ở bước chuẩn bị tài nguyên, các bạn cần có video tham khảo và tiến hành phân tích thật bài bản. Khi đã hoàn thành bước này, chúng ta sẽ chuyển sang bước tiếp theo nhé. Sau khi đã hoàn thành bước 1, lấy video đối thủ về, Claude đã phân tích chi tiết cho mình rồi, thì bây giờ mình sẽ chuyển qua bước 2 là tạo bộ skill nha các bạn. Ở bước này, các bạn truy cập vào trang ndgroupmedia.com/skill-i. Duy sẽ để sẵn đường link ở phần mô tả bên dưới để các bạn tiện truy cập nha. Và nếu xem đến đây mà các bạn thấy video này hữu ích, đừng quên nhấn đăng ký kênh, bấm thích và chia sẻ video đến những người đang quan tâm tới AI nhé. Tại trang này các bạn chỉ cần sao chép sơ đồ cấu trúc mà Duy đã chuẩn bị sẵn. Sau đó quay trở lại Claude và nhập câu lệnh như sau đo. Hãy giúp tôi xây dựng một bộ AI agent dành cho. Tiếp theo, các bạn điền chủ đề mình muốn làm, dán toàn bộ sơ đồ cấu trúc vào bên dưới rồi bấm Enter. Lúc này, Claude sẽ dựa trên tài nguyên, công thức và cấu trúc mình đã cung cấp để tự động xây dựng một bộ AI agent hoàn chỉnh. Bên trong có đầy đủ các skill cần thiết cho quy trình làm nội dung. Như vậy là đến lúc này các bạn đã có một bộ skill hoàn chỉnh rồi nha. Bây giờ mình sẽ mở lên và kiểm tra thử xem kết quả như thế nào. Đây, bộ skill của Duy đã được tạo xong rồi nè. Các bạn nhìn thấy không? Toàn bộ cấu trúc, công thức và các skill cần thiết đều được sắp xếp rất đầy đủ, thật sự quá tuyệt vời luôn. Sau khi đã tạo được bộ skill, các bạn nên thực hiện thêm một bước rất quan trọng, đó là liên tục huấn luyện và nâng cấp nó. Ví dụ, sau khi các bạn dùng bộ skill để tạo nội dung hoặc sản xuất video, hãy đưa những sản phẩm đó trở lại Claude. Sau đó, yêu cầu Claude phân tích điểm mạnh, điểm chưa tốt và cập nhật thêm những công thức mới vào bộ skill. Càng có nhiều dữ liệu thực tế và càng được huấn luyện thường xuyên, bộ skill của các bạn sẽ càng thông minh, chính xác và cho ra kết quả chất lượng hơn. Và khi đã sở hữu một bộ skill thật sự chất lượng, chúng ta sẽ chuyển sang bước cuối cùng. Tận dụng nó để kiếm tiền. Các bạn có thể triển khai theo hai hướng. Hướng thứ nhất là sử dụng bộ skill cho chính mình để làm nội dung, xây dựng kênh và phát triển các nguồn thu nhập từ content. Hướng thứ hai là đóng gói bộ skill thành một sản phẩm hoàn chỉnh, tạo Ladipus và cung cấp nó cho những người đang có nhu cầu. Ngay sau đây, Duy sẽ hướng dẫn các bạn cách tạo một Ladipus để bắt đầu kinh doanh bộ skill của mình nha. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang bước tiếp theo, tạo một landing page để đóng gói và bán những bộ skill như thế này. Đây cũng là cách giúp các bạn biến những gì mình đã xây dựng thành một sản phẩm thực tế, từ đó tạo thêm nguồn thu nhập từ AI. Ngay tại thư mục bộ skill này, các bạn hãy sao chép toàn bộ sơ đồ cấu trúc mà mình vừa tạo. Sau đó, các bạn mở một tab Claude Code khác, chọn thư mục chứa bộ AI agent rồi dán sơ đồ cấu trúc vào đó. Tiếp theo, các bạn nhập câu lệnh như sau. Hãy giúp tôi tạo một landing page bán hàng cho bộ skill ở trên, bảo đảm đầy đủ cấu trúc và các chức năng theo đúng sơ đồ mà tôi đã cung cấp. Ở phần thông tin thanh toán, các bạn nhập đầy đủ tên công ty hoặc tên chủ tài khoản, số tài khoản,
tên ngân hàng và cú pháp chuyển khoản, giá bán. Ví dụ, nội dung chuyển khoản có thể đặt là skill hoạt hình cộng với số điện thoại của khách hàng để mình dễ kiểm tra và xác nhận đơn hàng. Tiếp theo, các bạn bấm vào dấu cộng để đính kèm hình ảnh mã QR thanh toán. Sau đó mình bổ sung thêm một yêu cầu cho Claude. Hãy xây dựng nội dung landing page hấp dẫn, tập trung đúng vào nhu cầu và vấn đề của khách hàng, làm nổi bật lợi ích, giá trị thực tế và lý do họ nên sở hữu bộ skill này. Cuối cùng các bạn chỉ cần bấm Enter. Claude sẽ tự động xây dựng nội dung, bố cục, chức năng thanh toán và hoàn thiện landing page cho mình. Rồi, các bạn nhìn nè, Claude đã tự động tạo cho mình một landing page cực kỳ đẹp và chuyên nghiệp luôn. Ở phần giá bán, các bạn có thể chỉnh sửa lại rất dễ dàng. Do lúc đầu Duy chưa yêu cầu mức giá cụ thể, nên Claude đang để giá mặc định. Bây giờ mình chỉ cần nhập thêm câu lệnh yêu cầu đổi là hệ thống sẽ cập nhật ngay. Các bạn thấy không? Chỉ mất vài thao tác là mình đã có một trang bán hàng hoàn chỉnh, giao diện đẹp, chỉnh sửa nhanh và có thể đưa vào sử dụng luôn. Sau khi đã hoàn thiện landing page, các bạn chỉ cần nhập thêm một câu lệnh: hãy triển khai landing page này lên Vercel. Rồi, các bạn nhìn nè, đây là giao diện landing page mà Claude vừa tạo ra. Thiết kế rất đẹp, chuyên nghiệp và đã tích hợp sẵn cả mã QR thanh toán cho mình luôn. Sau khi Duy yêu cầu triển khai lên Vercel, Claude sẽ tự động kiểm tra dự án và thực hiện các bước cần thiết để đưa trang web lên mạng. Các bạn thấy không? Dù lúc nhập câu lệnh Duy có gõ chưa thật sự chính xác, Claude vẫn hiểu được ý mình muốn làm và tiếp tục triển khai. Rồi đây nè. Sau khi hoàn tất, Claude đã trả về cho mình một đường link website. Bây giờ chúng ta cùng mở lên kiểm tra thử nha. Đó, các bạn thấy chưa? Landing page đã hoạt động trực tiếp trên Internet rồi. Giao diện đầy đủ, nội dung rõ ràng, có thông tin sản phẩm, mức giá và mã QR thanh toán. Như vậy, chỉ với bộ skill và một vài câu lệnh, các bạn đã có thể tạo ra một landing page bán hàng tương đối chuyên nghiệp mà không cần phải tự viết từng dòng mã. Sau khi có đường link, các bạn có thể chia sẻ landing page lên trang cá nhân, hội nhóm hoặc các cộng đồng phù hợp để giới thiệu sản phẩm và tạo thêm nguồn thu nhập cho mình. Nếu các bạn muốn Duy thực hiện thêm một series chuyên sâu về cách xây dựng sản phẩm AI, tạo landing page và kiếm tiền từ những bộ skill như thế này, hãy bình luận bên dưới, kiếm tiền bằng AI nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Đừng quên đăng ký kênh, bấm thích và chia sẻ để ủng hộ Duy. Xin chào và chúc các bạn triển khai thật hiệu quả.